Bánh tráng siêu hành phi 500g nhà cô Mai đây cả nhà ơi, nhìn cái bịch mà muốn xỉu, cầm lên là thấy đã tay rồi. Bánh tráng người ta trộn bằng máy nên thấm đều từ đầu tới cuối, không có chuyện trên mặn dưới lạc đâu nha. Gia vị nêm vừa ăn, cay nhẹ, thơm thơm mùi hành phi. Mà nói tới hành phi là phải khen, đầy nhóc luôn, trộn lên một cái là hành phủ kín bánh tráng, ăn giòn giòn, thơm thơm đã cái miệng vô cùng. Ăn một miếng là ghiền tới lũng bịch, hết bịch này là muốn đặt thêm bịch khác liền. Ai ghiền bánh tráng là phải thử, không là tiếc hùi hụi luôn đó nghe.